Chào mấy con vợ, nay tôi chia sẻ cho anh em bản Roblox VNGE và quốc tế Fix là bản này gồm không có skin và có skin nhé. Anh em nào dùng bản Roblox VNGE thì tải về là dùng được luôn nha. Bản Fix lag ngày hôm nay xóa hiệu ứng, xóa file, giúp anh em PVP cực mượt. Ngoài ra còn giúp anh em chơi các game khác cũng rất mượt. Link tải tôi để ở bình luận video nhé. Chúc anh em vui vẻ.